Chào các bạn nha. Rồi, bữa nay mình chạy xe mình thấy cây mai quá trời đẹp rồi. Mình quay lại cho các bạn xem nha. Quá đã cây mai luôn các bạn ơi. Vàng thật luôn, đẹp không các bạn? Mình đang chạy xe ngang, mình thấy mình quay luôn các bạn nha. Ngồi trên xe quay chứ không có ra ngoài nha. Quá trời luôn các bạn ơi. Cây mai gì mà đẹp dữ vậy? 2 cây, 3 cây. Chắc phải xuống dưới mới thấy được cái gốc đẹp của bạn ơi. Có ăn lấy mật luôn các bạn. Vàng thật luôn các bạn ha. Bữa nay mùng 1 Tết các bạn. Mai nở ngày 1 Tết. Ở chỗ này cũng có rất nhiều mai luôn. Rồi mình chạy qua thêm một khúc nữa các bạn ha. Quá đẹp luôn các bạn ơi. Nhà này trồng mai đẹp quá à. Chúc mừng năm mới. Năm mới vui vẻ hạnh phúc nha. Ông chủ mai đó các bạn. Quá đẹp rồi. Hôm qua mới nhắc tới chú đó.